những điều kiện cần thiết để trở thành thực tập sinh. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Lento. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta đã đi được đến video thứ 3 rồi. Và ngày hôm nay thì tôi muốn cùng các bạn, chúng ta hãy cùng tìm hiểu kỹ hơn về những điều kiện mà chúng ta cần có để có thể trở thành một thực tập sinh idol trong tương lai. Đầu tiên, khi mà các bạn muốn thi audition thì tiêu chí mà tôi nghĩ là quan trọng nhất đối với tất cả các bạn thực tập sinh, và cũng là lợi thế rất là lớn để các bạn có thể trở thành một thực tập sinh cho một công ty giải trí nào đó, đó chính là ngoại hình. Thì ở video trước tôi đã có chia sẻ với các bạn rất nhiều về vấn đề này rồi, và các bạn cũng đã hiểu được là để trở thành một thực tập sinh thì ngoại hình nó quan trọng đến như thế nào, và cái quan niệm hà khắc của người Hàn về ngoại hình của các idol nó nghiêm trọng ra sao. Thì tôi nghĩ là tất cả vấn đề này tôi đã chia sẻ rồi. Ở video này tôi chỉ muốn nhấn mạnh với các bạn là tuy rằng có thể chúng ta không có một cái ngoại hình visual hàng đầu, đúng không nào, nhưng mà ở trong các nhóm nhạc thì luôn có những vị trí như là center chẳng hạn, hay là những vị trí hút fan, cho dù họ không phải là những thành viên có visual nổi bật nhất nhóm. Cho nên nếu như các bạn không phải là một người có ngoại hình hay là một visual được nhiều người yêu thích thì các bạn cũng đừng có lo, bởi vì các bạn hoàn toàn có thể cải thiện nó, và hoàn toàn các bạn cũng có thể nhận được sự yêu thích, thu hút của các bạn fan thông qua những cái tính cách này, những cái tài năng của mình này, những cái sự hoạt bát và nhanh nhạy trong giao tiếp của mình chẳng hạn. Tôi nghĩ đó cũng là một cái phương tiện, một cái cách thức mà các bạn có thể dùng để tiếp cận khán giả sau này, và nó cũng là một cái điểm mà các công ty giải trí có thể cộng thêm vào cho các bạn khi mà họ đánh giá về phần thi của các bạn trong những buổi audition. Và vấn đề quan trọng thứ hai mà tôi nghĩ nó cũng là một điều kiện tiên quyết mà các bạn cực kỳ nên lưu ý, đó là các bạn khi muốn làm một idol thì các bạn cần phải có tài năng. Tôi tin rằng trong cuộc sống của chúng ta thì mỗi người đều có một tài năng nhất định, không ai là bất tài và không giỏi một vấn đề gì cả. Chúng ta đều có những cái mà chúng ta giỏi, nhưng chỉ riêng đối với lĩnh vực này thì các bạn cần phải hiểu rõ, nếu như các bạn không có tài năng thì các bạn sẽ cực kỳ khó khăn để có thể trở thành, trước tiên là một thực tập sinh, sau đó sẽ là một ca sĩ idol để được vào nhóm ra mắt. Bởi vậy các bạn phải vô cùng lưu ý vấn đề này, đó chính là chuẩn bị cho mình một cái phần thi tài năng, trau dồi và rèn luyện nó mỗi ngày để đạt đến cái trình độ tốt nhất, và các bạn có thể thể hiện nó một cách tự tin nhất đối với các nhà tuyển dụng, mà đây chính xác hơn là các công ty giải trí. Các bạn có thể có những mảng tài năng về hát này, nhảy này, rap này, hay thậm chí các bạn có thể có những cái tài năng cộng thêm, ví dụ như là taekwondo, đấu vật, hay là những cái tài lẻ mà nhiều người không nghĩ tới, nhưng nó có thể là một điểm cộng cho các bạn khi các bạn thể hiện phần audition của mình đối với các nhà tuyển dụng. Tôi vẫn tin rằng đối với cái vòng đầu tiên, khi mà các bạn trực tiếp audition ở các công ty giải trí thì vòng đầu tiên sẽ luôn là cái phần thi tài năng của mình. Thậm chí các bạn sẽ không có nhiều thời gian để mà các bạn có thể show ra hết tất cả tài năng của mình. Các bạn sẽ bị giới hạn trong một khoảng thời gian nhất định, ví dụ như là 30 giây hay là 1 phút, thì các bạn phải thể hiện cái phần tài năng mà mình đăng ký trước đó, ví dụ như là hát, rap hay là nhảy. Bởi vậy trong cái khoảng thời gian ngắn như vậy, các bạn có thể thể hiện hết được cái tài năng này, cá tính này, con người của mình cho ban giám khảo. Tôi nghĩ đây là một điều vô cùng khó và không phải ai cũng có thể làm được. Bởi vậy nếu các bạn muốn mình có một cái phần thi tốt nhất thì bắt buộc các bạn phải trau dồi nó, rèn luyện mỗi ngày. Tôi tin rằng tất cả các bạn ngồi đây đang xem video của tôi thì sẽ không thể hình dung hết được sự khắc nghiệt một khi các bạn trở thành thực tập sinh và các bạn luyện tập trong những công ty giải trí lớn ở Hàn đâu. Và cho dù các bạn có thể thực hiện được nó hay không, thì một khi các bạn đã xem video này thì tôi tin là các bạn đã có ước mơ mình sẽ trở thành một thực tập sinh idol rồi, đúng không nào? Bởi vậy các bạn một khi đã bắt đầu giấc mơ thì các bạn phải cố gắng hết mình vì nó. Còn kết quả như thế nào thì chúng ta để thời gian trả lời. Đó là tất cả những điều kiện cần thiết để các bạn có thể trở thành một idol. Gần đây, theo những gì mà tôi tìm hiểu ở các trang mạng và những cái group của các bạn trẻ người Việt mà các bạn đam mê muốn trở thành thực tập sinh idol, thì còn có những cái điều kiện tiên quyết khác. Ví dụ như là các bạn còn nhỏ tuổi thì các bạn cần phải có sự ủng hộ từ gia đình. Mà tôi thấy thì ở lứa tuổi của các bạn thì vấn đề này cực kỳ là nghiêm trọng, và các bạn phải làm sao để tạo được sự tin tưởng cũng như ủng hộ từ gia đình cũng là một điều kiện rất là khó. Bởi vì nếu như không có sự ủng hộ và ký giấy từ phía gia đình thì các bạn sẽ không thể nào nhận được sự chấp thuận của công ty giải trí, và họ sẽ hỗ trợ các bạn để làm visa, là mua vé máy bay, chuẩn bị tất cả mọi thứ để sang thực tập ở đất nước Hàn Quốc được. Và còn một điều kiện nho nhỏ nữa, nhưng mà tôi nghĩ là thật sự là dạo gần đây thì tôi thấy cái điều kiện này nó khá là quan trọng. Nếu như mà gia đình các bạn có điều kiện một chút thì có thể đây sẽ là một điểm cộng rất là lớn, bởi vì hầu hết các thực tập sinh Hàn Quốc đều xuất thân từ những gia đình rất là khá giả. Nếu như các bạn không muốn tin, bởi vì với một gia đình trung lưu ở Hàn thôi
mà so với Việt Nam mình thì các bạn có thể thấy một sự khác biệt rất là lớn rồi, đúng không nào? Để mà họ có thể thi vào những công ty giải trí thì bố mẹ của họ đã phải đầu tư rất là nhiều tiền để cho họ theo học các trung tâm học viện để mà nâng cao kỹ năng cho con mình, trau dồi nó, và thậm chí họ còn theo học những cái lớp đặc biệt để chỉ chuẩn bị cho những buổi audition dành cho các công ty giải trí thôi, chứ không đơn thuần là những lớp học hát, học nhảy, học rap thông thường các bạn ạ. Bởi vậy nếu như nhà các bạn có điều kiện một chút thì tốt, còn nếu như không có thì tôi nghĩ rằng ok, chúng ta có bao nhiêu xài bấy nhiêu, phải cố gắng hết sức thôi. Chứ còn nếu như chúng ta cứ chỉ biết than vãn và phụ thuộc vào nó và chê trách cái này cái kia, đổ lỗi cho người này người kia, thì cuối cùng chúng ta sẽ không đạt được bất kỳ một điều gì cả các bạn ạ. Cho nên nếu như các bạn đang xem video này thì các bạn hãy suy nghĩ thật là kỹ và bắt đầu tập luyện ngay từ hôm nay thôi. Cố gắng lên nào. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Và đừng quên nhấn like, follow kênh của Tôn và bình luận những cái câu hỏi hay là chia sẻ những cái thông tin mà các bạn biết với Tôn nhé, để Tôn có thể có nhiều video hữu ích hơn giúp đỡ các bạn trong quá trình trở thành một thực tập sinh idol trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại.